Nghệ sĩ ưu tú Quốc Khánh sinh năm 1962, anh vốn nổi tiếng với vai Ngọc Hoàng trong chương trình Gặp Nhau Cuối Năm. Ngoài ra, còn được yêu thích với nhiều vai diễn hài kịch và chính kịch khác. Quốc Khánh là người Hà Nội gốc, bố mẹ đều là cán bộ công chức. Năm 1978, học hết lớp 10, anh thi đỗ khóa đào tạo diễn viên đầu tiên của Nhà hát kịch Việt Nam. Ngay trong năm tốt nghiệp, Quốc Khánh đã tham gia đóng 2 vai trong 2 vở kịch là Người Đá Lạc Đội Hình và vở kịch Cuộc Chia Tay Tháng 6. Bắt đầu từ năm 1982, Quốc Khánh bắt đầu tham gia nghệ thuật, cả hai lĩnh vực là sân khấu và điện ảnh. Với hơn 30 năm gắn bó trên con đường nghệ thuật và mỗi khi nhắc đến tên anh, người ta không thể không nhớ đến những vai diễn trên sân khấu lẫn trên màn ảnh như tiểu phẩm hài của Gặp Nhau Cuối Tuần, trong những màn tung hứng cùng Quang Thắng, Phạm Bằng, Vân Dung, các bộ phim như Tết Này Ai Đến Sông Nhà, Ghen, Trừng Phạt, Áo Lụa Hà Đông, Những Người Độc Thân Vui Vẻ và vai Ngọc Hoàng trong chương trình Táo Quân, Đêm 30 Tết hàng năm. Thân hình gầy gò, gương mặt toát lên vẻ khắc khổ, nhiều người nghĩ chắc anh phải là một chàng trai đến từ miền quê nghèo, lam lũ, cực nhọc. Kỳ thực không phải thế, anh là người Hà Nội gốc, nhà chỉ có 2 chị em, bố mẹ làm cán bộ công chức. Học hết lớp 10, anh thi vào khóa đào tạo diễn viên năm đầu tiên của Nhà hát kịch Việt Nam từ năm 1978 đến năm 1982. Ngày ấy, cùng học với anh có một số nghệ sĩ nay đã thành danh như Trung Anh, Quế Hằng, Đỗ Kỷ. Quốc Khánh dường như chẳng có vẻ gì tài tử, vậy mà anh đã ăn cơm nghệ thuật hơn 30 năm nay, và nhắc đến tên anh, người ta không thể không nhớ đến những vai diễn trên sân khấu lẫn trên màn ảnh. Và cứ khi nào nhân vật có tính cách cam chịu, đến cơ quan bị cấp trên đè nén, bị đồng nghiệp chơi xấu, về đến nhà bị vợ đè đầu cởi cổ, là lập tức các đạo diễn lại hình dung ra khuôn mặt thiểu não của Quốc Khánh. Sống với đời diễn viên, nhưng vai diễn của anh chẳng mấy khi được sung sướng. Tết năm 1998, Quốc Khánh xuất hiện trong phim hài Ghen. Bộ phim đã để lại ấn tượng phó phai trong lòng khán giả Việt và thường được phát sóng mỗi dịp Tết đến xuân về. Trong phim, Quốc Khánh vào vai một anh chàng công chức tên Tháo, rất sợ vợ. Cô vợ của Tháo xinh đẹp, hết lòng yêu thương chồng, nhưng lại ghen một cách khủng khiếp. Cô bắt chồng đi làm về đúng giờ, về đến nhà hít ngửi tìm mùi lạ vì ghen. Ngoài sợ vợ, Tháo còn phải tìm cách đối phó với ông bạn cùng cơ quan là Khích, chuyên tìm cách đùa cợt khiến vợ Tháo khen. Nhờ tư vấn và giúp đỡ của cậu em vợ, Tháo đã tìm cách ghép ảnh và ghen ngược khiến vợ anh bỏ thói khen vô lý. Từ sau bộ phim, câu thoại cái thằng dâu quay nón đây rồi, hay mình xin nhé, việc đó thì còn phải nghiên cứu, đã được khán giả sử dụng thường xuyên. Nghiệp khóa diễn viên sân khấu của Nhà hát kịch Việt Nam, Quốc Khánh gắn bó với sàn diễn như máu thịt của mình. Cũng vì sân khấu ít việc, anh cũng như nhiều diễn viên khác đã chọn cách rẽ lối sang phim ảnh để duy trì niềm đam mê nghệ thuật. Anh xuất hiện khá có duyên trong những vai diễn hài hước của tiểu phẩm Gặp Nhau Cuối Tuần, Tết Này Ai Đến Sông Nhà. Đến nỗi nhắc đến tên anh, người ta thường kèm theo từ diễn viên hài. Chính vì đã quen với những vai hài của Quốc Khánh nên khi anh hóa thân vào vai, bị người xem bất ngờ trước khả năng diễn xuất đa dạng của anh. Quyết định không lấy vợ, nhiều người cho rằng mình hâm, chẳng giống ai, nhưng biết làm sao được, cái số của mình là vậy. Anh tiếp, yêu thì vẫn yêu, rung động thì vẫn rung động, nhưng để kết hôn quả thật là rất khó. Có lẽ trước mắt mình vẫn cô đơn, nhưng biết đâu đấy. Quốc Khánh tâm sự, bày tỏ lòng biết ơn khi nhận giải Cánh Diều Vàng dành cho nam diễn viên chính xuất sắc với vai chàng gù trong Áo Lụa Hà Đông. Khánh là vậy đấy, anh luôn để dành mọi lời nhận xét cho khán giả. Xưa nay anh vẫn vậy, sống kiệm lời và khá lặng lẽ, chỉ muốn làm chứ không thích khoa trương. Chuyện vợ con vẫn là điều khó nói với Quốc Khánh. Anh cười, chẳng hiểu sao tính tôi như vậy, sợ lấy vợ. Cho đến thời điểm hiện tại, Ngọc Hoàng vẫn độc thân. Nghệ sĩ ưu tú Quốc Khánh là một trong số những đàn anh lớn tuổi trong top danh hài phía Bắc. Hình ảnh của anh không còn xa lạ với khán giả trên truyền hình trong chương trình Táo Quân tối 30 Tết hàng năm. Bắt đầu từ năm 2004, khi được thay nghệ sĩ Quốc Trượng vào vai Ngọc Hoàng, cho đến nay Quốc Khánh có tới 12 lần đảm nhận vai Ngọc Hoàng, nhân vật chính các buổi chầu Táo Quân. Trải qua 12 năm đảm nhiệm vai Ngọc Hoàng, Quốc Khánh đã ghi dấu trong lòng người hâm mộ qua những chi tiết đắt giá, từ phát ngôn đến hành động, dí dỏm phá cách khiến khán giả không thể nhịn được cười. Nhiều câu nói của Quốc Khánh đã dần trở thành câu nói của miệng của giới trẻ. Điều ít biết về Ngọc Hoàng Quốc Khánh. Không nghe số lạ, nhiều phóng viên thường phàn nàn rằng rất hiếm khi liên hệ được với Quốc Khánh.
Lý do vì anh chẳng mấy khi nghe số điện thoại lạ, anh còn có sở thích ngủ vùi tới tận trưa. Do đó, biết tính bạn bè thường ít khi gọi điện làm phiền trước 10 giờ 30 sáng. Phòng riêng chỉ 10 mét vuông. Quốc Khánh từng chia sẻ, anh không thể rời xa ngôi nhà của mẹ được. Mặc dù trong ngôi nhà đó, anh chỉ có một căn phòng riêng biệt với diện tích khá khiêm tốn. Trong một bài phỏng vấn, Quốc Khánh từng không ngại nói về nơi ở chật hẹp của mình. Thú thật, phòng riêng của tôi chật hẹp, chỉ khoảng 10 mét vuông thôi. Nhấp ngụm trà nóng, anh tiếp lời, nó hẹp đến nỗi các vận dụng trong phòng như giường tủ, bàn ghế đều phải chế mỏng theo diện tích phòng. Ba là anh ngại thay đổi hình thức. Bao nhiêu năm nay, những người yêu mến Quốc Khánh dễ dàng nhận thấy anh vẫn trung thành với một kiểu tóc, bộ râu quen thuộc. Ngay cả khi thể hiện những vai diễn trên sân khấu kịch hay trong điện ảnh, anh cũng rất ngại hóa trang. 4 là không tin vào tình yêu sét đánh. Ở độ tuổi 5 năm, Quốc Khánh vẫn còn là một người đàn ông độc thân, với hình mẫu người vợ lý tưởng là một người phụ nữ mang những nét đẹp truyền thống. Anh tâm niệm, để đi tới hôn nhân cần một sự đồng cảm chia sẻ từ cả hai bên. Bởi vậy, tình yêu sét đánh đối với Ngọc Hoàng là điều không bao giờ có. 5. Một ngày hút 2 bao thuốc lá. Hút thuốc lá dù không phải là một thói quen tốt, nhưng những ai đã chót dính vào nó thì khó có thể rời bỏ. Quốc Khánh cũng vậy, anh có thể đốt thuốc lá ở bất cứ lúc nào. Thức đêm, xem phim, đọc kịch bản, ngẫm sự đời. Vì thế tôi lắp tới 2 quạt gió ở trong phòng, chỉ để điều hòa không khí cho bớt đậm đặc khói thuốc. Anh kể, ngoài thuốc lá, Quốc Khánh còn đam mê, khó bỏ với nước chè. 6. Đó là mê sữa tươi, thích mặc đồ bò. Quốc Khánh từng chia sẻ rằng mỗi ngày anh có thể uống hết 1 lít sữa. Đặc biệt nhất, anh có sở thích uống sữa vào ban đêm. Đấy là thực phẩm. Còn về trang phục thì loại trang phục làm anh trưởng thôn mê mẩn nhất định phải là đồ bò. Mua nhiều quần áo bò, mặc đẹp, đỡ phải giặt nhiều, mặc thoải mái, bền. Cả tuần không xem tivi. Do lịch làm việc khá bận rộn, lại có sở thích đi chơi đêm, chiếc vô tuyến nhiều khi thành ra vô hình với Ngọc Hoàng Quốc Khánh. Chiếc tivi ở phòng, nhiều lúc đến cả tuần tôi không bật lên xem một lần. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.